心。遇到冷雨剩下幾多串燈，受到串串落寞架於我身。心飄雪，仍是青衫薄怎對抗極體溫心。遇到細緻浪漫飄積我襟，全情關心熨貼段段無憾，情是針線。原是花布，與你最終相信得到愛，行情舊遠默默記載，留在了這瞬間芳華時代。情若是全人類會寫詩句，抱着佳句。靠痛旁唇邊千醉萬醉。Ông Chu Vinh, chào. Chào. Thích lắm hả? Tôi thấy ngũ thái quỳ dân buồn này thiệt là tinh xảo, nên không nhìn được mới ngó thêm thôi. Ngũ thái quỳ dân buồn cô cũng nhận thức à? Ngũ thái quỳ dân là loại dân thích dùng nhất ở trong cung đình của thời Khang Hy. Cái loại cát thúy với phối hồng phải rút ra từ lò tàn dao có tiếng. Có một mắt để nhìn ra được. Hồi còn nhỏ, cha của tôi thích nhất là bồng tôi ngồi trên đầu gối của ổng, một mặt ngắm thưởng đồ cổ, một mặt giảng dạy nét đặc sắc của một món đồ cổ. Bây giờ là giờ làm việc, không phải để ngắm thưởng đồ cổ đâu. Xin lỗi chủ Vinh. Phải rồi chủ Vinh, phần kiến nghị thư của dân hãng A Phúc giao cho chúng ta về điều khoản hợp tác làm tổng đại lý của thuốc lá, tôi đã làm xong rồi. Nếu không có gì tôi trở ra trước. Khoan để. Nếu mà tôi thấy có gì không ổn, cô phải sửa cho tôi ngay. Thuốc cá phiện thiệt ra là gây hại sâu nặng. Thật ra Phúc An Đường... Cô phải rõ ràng. Tôi giúp việc cho tôi. Chuyện của Phúc An Đường không cần cô cho ý kiến. Xin lỗi chủ Vinh, tôi tới đây để làm công, không phải là bán thân. Tôi nghĩ tôi cũng có tự do ngôn luận. Nếu như mà ông không thích thì từ nay tôi sẽ không nói nữa. Báo cô nương, lại tới mua đồ hả? Phải rồi, ở tiệm sách lân cận đã mua được cuốn sách, luôn tiện ghé thăm anh. Hay lắm, cho tôi chút ý kiến. Cô coi đi. Ý, cái loại tay áo móng ngựa này thì là đặc sắc. Tôi thấy trời bắt đầu nóng, muốn làm 2 bộ áo nữ cho cô. Bây giờ cô bận rộn, nếu như tay áo được nới rộng một chút, khi cô làm việc sẽ được tiện lợi hơn. Anh thì là suy nghĩ chu đáo, nhưng mà lần này phải làm phiền tới anh rồi. Đừng có khách sáo. Cô không sao chứ? Không sao, có lẽ tại vì văn phòng của ông chủ Vinh bị quạt máy thổi ngay nên bị lạnh. Sao không khoác thử khăn choàng? Thời tiết sắp bị nóng rồi, nếu như đeo khăn choàng thì sẽ hầm lắm. Hơn nữa, tôi làm việc cũng không được tiện lợi. Gì hả? Được rồi. Trong áo mới, ở chỗ cổ này tôi thêm cao một chút nha. Nhưng có lẽ phải chờ vài ngày. Cô biểu ông chủ Vinh tạm thời mở quạt máy đi. Biểu ông chịu tôi à? Thứ dân như là ổng sao chịu nghĩ tới cảm giác của người khác. Xảy ra chuyện gì? Mấy hôm trước vẫn còn tốt lành kia mà. Thì phải, nhưng mà hãy tôi nhắc tới điều hại của Á Phiện là ông lập tức lên mặt ông chủ với tôi. Dù sao cũng là đại ca giang hồ, dĩ nhiên không thích người ta chỉ trích. Tôi còn tưởng là ông chịu thiệt nói lý lẽ. Thì ra chỉ là tôi suy nghĩ diễn dông thôi. Ông vốn là người hỉ nộ vô thường, không biết là ông đang nghĩ gì. Tiếc là tôi không có giúp cô nổi. Làm ăn bán tranh vẽ không có được khá. Nếu không tôi có tiếng rồi sẽ giúp được cho cô. Nhưng nghe người ta nói họa sĩ phải chờ sau khi qua đời tranh vẽ mới đáng giá. Anh đừng có nói như vậy.
Thật ra kim chỉ của anh được khá mà. Anh lại biết vẽ hình. Có nghĩ tới may quần áo cho người ta hay không? Tôi thấy anh có khiếu về mặt này. Nếu như mà anh chịu phát triển, tôi thấy có lẽ là sẽ được khá hơn. Nhưng tiếc là tôi không biết cắt may. Nhưng mà dù sao cũng cảm ơn ý kiến tốt của cô. Tôi sẽ suy nghĩ lại. Ê, vẫn còn làm hả? Ba, đánh thức ba hả? Không phải. Bây giờ á thì mới là lúc á ăn khuya thôi à. Dùng gà canh năm để mà hầm nóng ổ yến. Ổ yến thì không có, nhưng mà tạm thời ăn đợt Chào bánh bác. bao nha. Chào Nè, chào. ăn đi. Tốt tốt. Dạ, bác. Ê, hai cô như là mệt lắm ha. Dĩ nhiên. Cái còn lãnh Hương Linh bắt chúng tôi tập ngày đêm mà vẫn chưa được khá. Ý, wow, thiệt đẹp quá. Anh Tấn Hân à, cái áo dài của anh thiệt đẹp. Chừng nào làm cho tôi đây? Loại áo dài này phải có nét đẹp như là cô bảo mặc lên mới đẹp. Ai nói là tôi mặc không đẹp? Anh Tấn Hân, để em mặc thử cho anh coi nha, có được không? Được, cô thử đi. Các gì khán giả. Có đẹp không? Đương nhiên là đẹp. Coi coi. Bây giờ không được. Hình như cái chỗ này có cái gì không ổn. Hả? Phải hả? Một bên cao, một bên thấp đó. Cái gì hả? Coi coi. Ba à, hôm xưa mẹ làm sao may cổ áo? Mặc áo dài đó đa số là khoác khăn choàng lên, làm gì có cổ chứ. Con không phải sư phụ, quả nhiên không có đủ kỹ thuật. Xử sao đây? Ê, có thể đi thọ giáo Đinh sư phụ đó mà. Phải hả? Đinh sư phụ à, cái cổ áo này tôi làm không có được khá. Ông có thể dạy cho tôi không? Tôi thiệt muốn theo sư phụ để học cắt may đó. Học tôi thì quá lãng phí tại cậu rồi. Tại sao? Nói thiệt với cậu à, công phu kim chỉ của cậu khá vậy, cả tôi cũng không bằng. Thì nên học công phu tốt qua để phối hợp mà, vậy mới tốt. Không phải đâu. Nếu như tôi học được một nửa công phu của ông thì tôi đã mãn nguyện rồi. Nói thiệt nha, tôi có một sư huynh, có công phu qua tiền là khá lắm. Có biệt danh là cây kéo vàng. 20 mấy năm trước đã nổi tiếng lắm. Anh ở bên Chạp Bắc đó. Nhưng mà chúng tôi đã lâu không có liên lạc. Không biết anh còn ở đó không? Tôi may áo không đẹp hả? Bà đây đây, thiệt đúng là điên rồi. Tôi đi, nhưng sửa lại cái áo trước rồi tôi mới đi. Cái eo bó như vậy làm sao mà. Thiệt là tức cười quá xá đi. Cái eo của bà thô mà, bà mập lên á đâu có mắc mới tới tôi chứ. Vậy mà cũng nói ra miệng được. Ông còn nói à, tôi để miếng vải ở đây hơn cả năm ông mới chịu mai. Đám con đừng của tôi đi lấy chồng hết rồi. Cái eo tôi mập lên có gì là lạ. Ê, tôi đã trả tiền mai cho ông đàng hoàng. Ông có chịu sửa không? Ây da, biểu tôi sửa cho bà hả? Cả Thượng Hải này á, ai cũng biết cây kéo vàng này có tiếng lắm. Biểu tôi sửa đồ cho bà hả? Tôi không thèm tiền hôi của bà đâu. Bà cút đi, lập tức biến mất ngay. Đồ nghiện rượu. Nếu không phải nghĩ tình hàng xóm, tôi đã không tới kiếm ông. Triển sư phụ kế bên, mai vừa rẻ là đẹp hơn ông nhiều đó. Bà đủ rồi nha. Kiếm mấy sư phụ tào lao đó so sánh với tôi hả? Thiệt đúng là điên mà. Đồ điên đó. Xin hỏi có phải là Bồi sư phụ hay không? Muốn mày độ qua phố kế bên đây. Đinh sư phụ giới thiệu tôi tới đây. Anh biểu anh tới là coi tôi chết chưa có phải không hả? Không phải. Tôi tới đây bái sư để học cắt may. Anh muốn học cắt may? Tôi chỉ giỏi dạy người ta trụy lạc thôi à. Đi đi. Nếu như anh không muốn á, lập tức ức cút mau đi. Bồi sư phụ, ông không sao chứ?
Quê, sao nằm chỗ này chứ? Bồi sư phụ. Anh có biết không đây? Cái giường cát này á, sư phụ mới có thể nằm thôi à. Nằm ở dưới đất á thì mới là đệ tử. Tối hôm qua tại sao nhát tôi xuống dưới này chứ? Anh không phải đệ tử của tôi. Anh ngủ dưới này cũng không có tư cách đâu. Vậy mà dám ngủ ở trên. Xin lỗi sư phụ. Tối hôm qua tôi thấy ông uống say cho nên mới đỡ ông xuống đó ngủ đó. Xin lỗi nha. Xin lỗi hả? Trời ơi cái thằng mắc dịch này, sao mày làm đồ của tao tùm lum vậy hả? Chuyện gì đây? Bồi sư phụ à, tôi thấy đồ đạc của ông bê bối nên mới thu dọn cho ông thôi. Xin lỗi nha. Ồ, vậy là mày muốn nói là tao á mang ơn của mày đó hả? Bồi sư phụ, tôi không có ý này. Tao cho mày biết nha, Bồi Minh này á bị xui tận mạc đi nữa cũng không thiếu người ta một xu đâu. Không mang ơn của ai hết đó. Bồi sư phụ, tôi thật sự không có ý này. Được, được. Mày nói muốn học cắt mày hả? Để tao dạy cho mày hả? Để tao dạy cho mày một kỹ thuật thôi. Sau khi dạy xong rồi á, từ nay tao với mày không ai nợ ai hết. Mày rõ ràng chưa hả? Bồi sư phụ à, ông hiểu lầm rồi. Mày không muốn học thì cũng không được đâu à. Để tránh mai này á, mày ra ngoài nói xấu tao bên ngoài, nói là tao mang nợ của mày. Đưa cái kéo qua đây. Bồi sư phụ à, cái kéo của ông hình như thiếu cái bọc da bò đó. Cái thứ người mà dùng bọc da bò chỉ là biết sơ qua thôi, không thông thạo học nghề chưa giỏi để làm sư phụ. Có biết tại sao phải dùng cái bọc da bò không đây? Là bởi vì bọn họ lo cắt hư miếng vải mới dùng cái bọc da bò này á, cố định vị trí mà thôi. Một sư phụ có tài cán thì cái kéo á, giống như đôi tay của mình vậy. Mình nghĩ có ai á, đi bọc đôi tay của mình lại để rồi làm việc không hả? Thiệt đúng là điên mà. Qua đây, cho mày coi cái gì là công phu thiệt. Công phu cơ bản là dùng kéo á, cắt đường thẳng. Và lúc cắt cây kéo á, phải sát mặt bàn. Anh Hai, em đã ngủ giấc rồi anh còn ngồi ở đây cắt hả? Cắt tới cắt lui vẫn không khá. Ông dạy kiểu nào đây? Cứ biểu anh cắt giải hoài. Anh cắt nhiều như vậy để làm cái gì? Vậy thì không phải đâu. Theo như Đinh sư phụ nói á, sư huynh của ổng mười mấy năm trước á, thiệt lừng lẫy dữ lắm. Có nhiều bà phu nhân, tiểu thơ, ca sĩ, tài tử đều kiếm ổng để mà mày áo đó. Chỉ là xếp hàng thôi cũng phải chờ 1-2 tháng rồi. Không phải khoe khoang gì chứ? Thiệt mà. Xin lỗi quý rì. Bác cô nương. Chào bác. Bảo cô nương tới thăm bà. Nè, ngồi đi. Không phải, mấy hôm nay không thấy anh bán tranh vẽ nên tới đây để coi anh thế nào. Có lòng. Cô vẫn còn bị ho. Uống ly trà nha. Nè, uống ly trà cái đã. Cảm ơn. Thật ra tôi không bán tranh vì tôi phải làm áo cho cô. Tôi đã hứa cái cổ phải cao một chút, nhưng mà làm tới làm lui vẫn không được khá, nên kiếm Bồi sư phụ dạy cho tôi cắt may. Bồi sư phụ để chỉ dạy anh cắt miếng băng này đó hả? Cô nói rất đúng. Nếu tôi có hứng thú may áo thì nhân cơ hội này phải học cho được công phu cắt may. Cái gì mà cây kéo vàng? 10 năm trước thì phải, bây giờ đã trở thành tên nghiện rượu, lại quỷ quái nữa. Nếu như không hả, ông bắt anh hầu hạ cả đêm rồi đó anh Hai. Không phải đâu, chính mắt anh nhìn thấy ổng cắt giải cầm kéo đưa thẳng, vậy mà rất chính xác, không sai một ly. Cho nên tôi thấy bồi sư phụ không có đơn giản đâu. Tôi cũng đã gặp nhiều người quái lạ nhưng mà lại có thiên tài. Thật ra thiên tài với quái lạ chỉ hơi chênh lệch một giây. Nếu quá cao ngạo mới biến thành ngang ngược vô lý. Tôi nói vậy có đúng không? Ê, bảo cô nương thiệt là cao kiến đó. Đinh sư phụ nói là ổng hôm xưa thiệt là văn nhã dữ lắm. Không biết tại sao á, mấy năm gần đây là dở khùng dở điên. Tôi nghĩ ông bị một chuyện gì đó đả kích, nhưng mà thật sự không biết phải làm sao có thể giúp ổng được. Anh hãy nhẫn nại một chút, sẽ có một ngày giải tỏa được với ổng mà. Bản hợp đồng quốc dân thì làm được rõ ràng lắm. Còn bản anh dân đã chuẩn bị xong chưa? Đã chuẩn bị xong rồi. Không được khỏe à? Dạ không gì. Không gì sao lại ho? Không cần tắt. Ông nóng từ cái quạt đi. Đừng gây gổ với sức khỏe của mình. Lát nữa phải theo tôi đi ký hợp đồng.
Lấy đi pha nước uống đi, rất tốt cho cổ họng, là của chị Châu đem tới. Phải đó, mật ong tốt cho cổ họng lắm. Lãnh cô nương, mật ong này là của chị Châu đem tới tặng cho ông. Tôi lấy pha ly nước cho cô. Không cần, cổ họng của tôi không sao. Tôi tới hẹn Hậu Đông để đi ăn cơm Tây thôi. Không phòng ngại hai người, tôi ra ngoài làm việc. Được. Sao hả? Tôi nghĩ không đi với cô được. Tối nay đã hẹn với ông David ký hợp đồng. Ăn khuya chắc được chứ. Em ở nhà cho anh nha. Không biết phải làm tới mấy giờ nữa. Đừng có chờ. Không sao, cho dù tối cách mấy em cũng chờ anh mà. Em đi trước. Hợp đồng đã ký rồi. Rốt cuộc có thể ăn một bữa cơm vui vẻ, có phải không? Có gì bất mãn thì cứ nói ra đi. Làm việc bên cạnh của tôi đều là đàn ông, cho nên tôi không mấy hiểu chung đụng với đàn bà. Người chung đụng với tôi lâu nay rất đơn giản. Tôi nghĩ tôi phải làm sao chung đụng với ông chủ lớn mới được. Có lẽ tôi phải học cách chung đụng với đàn bà. Mời cô ăn cơm thêm mấy lần không biết có được không? Yên tâm đi, tôi mời cô ăn cơm sẽ mời luôn Tấn Hân mà. Dạo này anh thế nào? Anh đang bái một vị sư phụ cắt mai là Hậu Bồi. Bây giờ đang tập làm sao dùng kéo. Anh nói nếu làm không được thì sư phụ không thèm thông. Sao phiền phức quá vậy? Tôi biết thành thái trên một thùng vàng cho sư phụ đó, để coi ông có chịu thâu ảnh làm đệ tử hay không. Nếu Tấn Hân chịu tiếp nhận ý đẹp của ông thì đã tiếp nhận rồi. Ảnh không thích người ta giúp cho ảnh mà. Tôi không để cho anh biết là ai giúp anh thì được rồi. Ông tưởng là gạt được ảnh hay sao? Sớm muộn cũng sẽ biết thôi, lúc đó sẽ buồn hơn. Phải rồi, phải rồi. Nếu mà tối nay không hẹn anh đi ăn mì, anh cũng đâu có biết đói chứ hả? Tôi chỉ là làm việc, xem chút quên đói rồi. Nghe Thúy Lung nói là anh muốn bái phục một vị sư phụ cắt mây Hậu Bồi, có phải hay không? Phải, chuyện gì? À không, Thúy Lung nói là muốn nhờ tôi giúp anh để bái danh sư. Không đâu, cổ không có làm như vậy đâu. Anh khẳng định gì à? Cô biết con người của tôi. Tôi đã có nói rồi, Tấn Hân không chịu tiếp nhận giúp đỡ của người khác. Lần này nếu là ý của Thúy Lung mà anh cũng từ chối. Tại vì tôi thấy nếu coi tôi là bạn thì nên ủng hộ tôi để tôi tự cố gắng. Và Thúy Lung cô nương không có làm vậy đâu. Coi bộ Thúy Lung thấu hiểu anh nhiều lắm. Có lẽ là tôi chưa có quen anh bao lâu. Dù sao đi nữa, phải cảm ơn ông chủ dinh. Tôi biết ông cũng muốn giúp tôi. Nhớ hôm xưa tôi chỉ muốn dành tiền để có thể mua một chiếc xe kéo, nhưng mà bây giờ thì rất mong mở một tiệm may để có thể may ra những bộ đồ mà khách hàng sẽ hài lòng. Nghe ra thì càng có ý nghĩa hơn là tôi bán thuốc lá. Nè, chúc anh có chí thì nợ. Cảm ơn ông chủ dinh. Tôi chúc anh thành công. Cảm ơn. Cô Lãnh, cháo Yến đã nấu lâu rồi. Tôi múc một chén cho cô ăn trước. Đã khuya rồi, tôi nghĩ ông chủ dinh không tới đâu. Chị biết cái gì chứ? Ông chú Vinh bây giờ là người quan sát của chủ ăn đường, dĩ nhiên bận rộn lắm. Nhưng mà lúc trước dù có bận rộn cách mấy thì cũng có gọi điện thoại để nhắn lại. Chị mà biết cái gì chứ? Một người đàn bà sáng suốt không để người đàn ông cảm thấy mình đang phiền não, lúc nào cũng bắt phải báo cáo hành tung. Tôi không làm thứ đàn bà đó đâu. Tôi đi một hồi, chị chuẩn bị cháo Yến cho tôi sẽ về ăn đó. Nhớ nha. Bảo Thúy Lung. Lan à, chị coi có thích không? Nancy.
Đẹp quá đi. Hãy đừng qua đi coi. Nè qua đi coi đi. Tên là Nancy đó. Nét chữ này phải gọi là rồng bài phượng múa. Viết bằng viết mực đó. Cây viết mực. Bảo cô nương, tôi muốn hỏi cô cho 10 cây viết để thử một chút, có được không? Nè, thử đi. Được. Đi coi chị viết cho anh có được không? Đi coi coi. Coi kìa. Này chị Lan à, chị có biết viết chữ Anh hay không? Đương nhiên là biết rồi. Vậy hả? Chị coi này có đẹp hay không? Cái kìa. Cảm ơn cô. Nè cho các người coi nè. Nancy là cái tên Tây Dương của tôi. Nancy là hoàng hậu ca vũ tương lai của phụng vũ đình. Chính là tôi. Tên là Nancy. Chuyện gì mà ồn ào quá vậy? Hoàng hậu ca vũ tương lai hả? Chị hãy xoay mấy vòng cho đẹp rồi nói đi, Bạch Lan Si. Sao dùng tay giấy người ta vậy kìa? Sao nói chuyện không cẩn thận vậy? Nè, không có sao đâu, yên tâm đi. Lan à, cô đừng có nặng lòng. Có người thúc giục mình mới có tiến bộ mà. Vì vậy mới không lãng phí tâm huyết của cô Bảo.璀璨自己，盡情在這一生中嬉戲。話愛就愛，先有風度，求這求那，真正煎熬，願費盡一生永在途。又勇又猛，使我傾慕，來要來協真愛英豪。誰人能令我衝得高啲更高？向着我敞開金記，展出璀璨自己，盡情在這一生中嬉戲。Hương Linh. Hai chị đứng lại. Chị đang dịch mộng hả? Chị nhảy không khá thì thôi, đừng báo hại người ta. Tôi đâu có nhảy sai chứ. Tại cô xoay qua một vòng mới đụng cô mà thôi. Nếu không phải hãy đường đỡ cho cô, tôi nghĩ là... Nó đỡ tôi? Nó chỉ cản đường tôi thôi. Hai chị nhảy sai còn không nhận. Cô Lãnh à, chúng tôi không có nhảy sai bước nào. Là thiệt. Giao trưởng đoàn, bài múa kế tiếp còn cần về phần họ, để họ về phản tỉnh. Lệ Hy Nhi. Cô Lãnh. Ê, hai cô thiệt là không cần về chỗ này nữa. Về từ từ phản tỉnh đi. Đoàn trưởng, giao trưởng đoàn. Chào anh Tấn Sương. Xin chào. Sao không ngủ thêm, còn sớm mà. Thì phải. Nhưng sáng sớm tôi thức dậy đi mua sữa đậu nành và cơm nếp cho cô ăn. Nè, ngoài phần của Lan, tôi đã kêu sư phụ đừng có bỏ cải cây. Tôi biết cô không thích ăn mà. Chào Hải Đường. Chào anh Hân. Anh Hay. Cùng ăn xôi nếp. Được rồi, tôi không có thích ăn. Các người từ từ đi. Ăn đi. Thơm quá. Thật ra cái chuyện Lãnh Hương Linh đợi cô dịu lại sẽ hết chuyện mà. Đã không sao, anh không cần lo cho tôi. Hay là gì? Hôm nay cô không đi làm, không có tới Phụng Vũ Đại. Tụi mình cùng nhau đi coi Đại Thế Giới nha. Ở đó có kính ha ha, còn có máy bắn đạn. Chơi vui ghê lắm. Bảo đảm sau khi đi chơi xong cô sẽ vui vẻ lại mà. Sẽ được khuây khỏa. Tôi không đi. Chuyện gì đây? Cô nằm ở nhà làm gì? Đâu có, tôi về Phụng Vũ Đài để giật múa. Cô, không phải không cần tập nữa sao? Tuy bây giờ không cần vợt, nhưng mà có thể đứng coi. Học được bao nhiêu cũng tốt. Sau này khi lên sân khấu cũng sẽ được thành thạo một chút, phải không? Tôi thật là phục cô luôn. Họ càng khi dễ tôi càng làm cho tốt cho họ thấy. Không bị người ta khi dễ, cũng bị người ta rầy la mà. Còn thế sao? Chị Lan, hay là chị đi chơi với anh Sương? Tôi phải đi rồi, không có thời gian. Anh chị chơi cho vui. Chào, cảm ơn phần ăn sáng của anh. Bắt đầu nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Thì khá lắm, tiếp tục đi. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Mà rồi, nghỉ chút đi. Hương Linh à, nghỉ một chút. Được. Nè, giật lại chút xíu. Vào trường đoàn. Nhảy được khá lắm. Cảm ơn. Có phải tôi đã nhảy sai nhiều bước không? Đâu có phải, thiệt sáng ý lắm. Thì là có khiếu đó. Cảm ơn. Lúc mà tôi tập vợt, không thích những người nhận hạ tới ảnh hưởng tình huống của tôi. Xin lỗi cô Lãnh. Xin lỗi. Vào trường đoàn, nhảy lại đi. Được, chúng ta làm lại đi. Dạ được. Nhảy được khá lắm mà. Cô bảo Cô không phải là đang giật múa à? Cô Lãnh nói là bài hát này không cần múa nhiều người, cho nên kêu tôi với cô Lan tạm nghỉ. Dù có gì quan trọng là mình chịu cố gắng. Phải, cho nên vừa rồi tôi đã học lém. Nhưng mà Không có sao đâu. Lần này tôi có thể không nhảy, lần sau có thể khá hơn mà. Cố gắng đi. Đáng đời, biểu anh đừng có ăn nhiều đồ nóng vậy mà không nghe. Coi như là nghĩ tình, pha lên một ông cha nướng đó. Dì mới ngoan chứ. Anh Tấn Hưng. Anh Hai. Hai đứa đi đâu vậy? Đâu có, em với cụ đi chùa Bảo Lai, ăn cơm trưa xong mới về. Em đang làm cái gì đây? Sáng sớm mua xôi nếp cho Hải Đường ăn, bây giờ lại tươi rói với cô Lan. Thật ra muốn làm cái gì đây? Đâu có làm gì đâu, chỉ là cười vui thôi mà. Em lúc nào cũng vậy, chỉ lo cho mình được vui. Có nghĩ tới cảm giác của người ta không? Nếu người ta thật tình thì em xử sao? Anh Hai à, anh nghĩ xa xôi quá vậy. Em có biết không, con Lan không có nói chơi đâu. Nếu em không có thật lòng thì nên nói rõ với cổ đi. Anh cứ suy bụng của anh rồi ra bụng em à. Phục anh luôn. Ê, thôi được. Để em suy nghĩ một chút nha. Nghĩ cũng là cái câu đó. Cái gì phong lưu chứ không phải hạ đẳng. Anh bỏ mặt, em tự giải quyết đi. Anh Hai à, nói thiệt nha, em yêu Hải Đường. Yên tâm đi. Bồi sư phụ à, ông vẫn uống rượu hả? Nè, đừng có uống nữa. Ăn chút đồ ăn đi. Nè, tôi đã mua cho ông đó. Sao lại là mày? Tao đã dạy cho mày á làm sao dùng kéo rồi đó mà. Mày còn tới kiếm tao làm gì nữa? Tôi cố tình tới đây kiếm ông. Tôi đã dùng phương pháp lần trước ông dạy để cắt cho ông coi có chỗ nào sai không. Đây rồi. Cái này là cắt ngày đầu tiên đó. Còn cái này là ngày thứ hai. Còn miếng này là ngày thứ ba. Và đây là ngày thứ tư. Ông coi đi, có tiến bộ không? Cắt cũng khá lắm. Nhưng mà không biết mày có nhờ người ta làm không đây? Tôi không có. Ông không tin tôi hả? Bồi sư phụ à, ông coi đi. Ê, còn coi cái gì nữa chứ? Mày nói phải thì phải đi. Thấy được là được rồi, đừng có làm phiền tới tao nữa. Không phải đâu bồi sư phụ. Ông là cây kéo vàng mà. Công phu của ông tôi học không có hết đâu. Cho nên mong là bồi sư phụ dạy cho tôi. Mày lấy cây thước đó làm gì? Vẽ đường thẳng đó. Mày cắt giải mà vẽ đường thẳng hả? Mày đừng bao giờ nói cho người ta biết là bồi Minh này dạy cho mày nha. Cắt mà cũng vẽ đường thẳng nữa. Coi kỹ nè. Cái này kêu là đường thẳng đó. Hay thiệt đó bồi sư phụ. Nếu như hay á, mày cố gắng học đi. Dạ sư phụ. Đừng có kêu sư phụ mau như vậy. Lâu nay ta không thâu đệ tử đâu.
Nếu như mày thích dùng thước để mà vẽ đó, thì cứ việc dùng đi. Đâu có mắc mớ gì tới tao chứ. Dạ biết rồi bồi sư phụ. Có gì vui mà cố tình tới đón tôi. Bồi sư phụ thật đúng là một quái kiệt. Cái miệng nói không dạy, nhưng mà thật ra ổng đã dạy tôi nhiều rồi. Tôi nghe người ta nói, nếu một con người làm việc càng vui, lại không biết mệt, nghĩa là chọn lựa của họ là đúng. Hơn nữa, càng làm thì sẽ càng có thành tựu, có đúng không? Thật ra vừa mới bắt đầu thôi. Tôi không có nghĩ sai như vậy. Nhưng đây là một bắt đầu tốt. Có một chuyện thật là lạ đó. Thông thường con người uống rượu nhiều thì cái tay mới bị rung. Nhưng mà bồi sư phụ thì khác hẳn. Uống rượu càng nhiều, tay mới không bị rung. Và có thể nói rất là tỉnh táo nữa. Vậy cũng chưa chắc là chuyện tốt. Tại sao? Có lẽ là ông đã bị nghiện rồi. Giống như là hút bá phiện vậy. Có lẽ là bị trúng độc quá nặng. Anh nghĩ có đúng không? Ồ phải đó. Trước khi làm việc ông nhất định phải uống rượu. Nếu không việc gì cũng không xong. Hơn nữa tính tình càng xấu đi. Nhìn thấy ông như vậy, không biết phải làm sao mà giúp ổng đây. Đừng có lo, ông có một đệ tử tốt như là anh. Cho dù tôi là đệ tử của ổng, cũng chưa chắc giúp được cho ổng. Tâm bệnh thì phải chữa bằng tâm dược. Nghe anh kể về ổng cũng biết là trong lòng ông có tâm kết rồi. Chỉ cần kiếm được căn nguyên là có thể trị dứt bệnh. Cô có cách sao? Thấy anh kiếm được một sư phụ tốt, tôi cũng mong có thể giúp ông phấn khởi lại. Tôi có phải là một đệ tử tốt hay không không biết. Nhưng mà tôi biết tôi đã có một trợ thủ rất tốt. Lãnh cô nương, xin lỗi, ông chú Vinh đang họp. Họp gì mà quan trọng vậy? Ông chú Vinh nói là không muốn có người quấy nhiễu. Để một chút ông họp xong rồi tôi sẽ nói là có cô tới. Vậy được, cô phải nhớ nha. Được, tôi sẽ nói lại. Ông chủ Vinh, tôi đã suy nghĩ suốt mấy đêm rồi. Tôi thấy về mặt tuyên truyền nên nhấn mạnh phẩm chất thuốc lá hiệu Phụng Vũ và khẩu vị người Tây Dương có lẽ sẽ được khá hơn. Có lẽ phải quảng cáo trên lịch tháng và đài phát thanh để nói ra đặc sắc này. Giám đốc Chiêu, nếu như anh đang nghĩ suốt thì xin lỗi đã lãng phí mấy đêm thức khuya của anh. Thuốc lá Thượng Hải có nhiều loại, nhưng mà số lượng tiêu thụ không có được dữ lắm. Đó tức là phẩm chất với khẩu vị của Tây Dương cũng không phải là đặc sắc duy nhất hiệu Phụng Vũ của chúng ta. Được, ông chủ Vinh, tôi về suy nghĩ lại. Tôi ra ngoài làm việc. Ông chủ Vinh. Ông chú Vinh, Hoàng tiên sinh tới kiếm ông. Tôi ra trước nha. Đứng đó. Tôi thích nhất là nghe ý kiến của thuộc hạ. Có phải là có gì muốn nói hả? Ông chú Vinh, cho dù ông có bất mãn cái bản kiến nghị thư này, nhưng dù sao cũng là tâm huyết của giám đốc. Nếu mà ông không ngại, tôi muốn cất nó lại để làm kỷ lục. Biết đâu mai này có thể dùng tới. Tốt. Tôi thích nhất là tiếp nhận ý đẹp của hạ thuộc. Có chuyện gì hả? Dạ. Ông chủ sếp tư lý căn dặn tôi lấy sổ sách qua cho ông coi duyệt. Có cần bao kín đáo như vậy không? Vừa rồi khi tôi ra trời đang mưa, tôi sợ là ướt sổ sách cho nên mới lấy giấy báo bao lại. Thật là tỉ mỉ. Khá lắm. Ông chủ Vinh, lúc 3 giờ vừa rồi lãnh cô nương có tới kiếm ông. Hả? Hết chuyện rồi chứ? Dạ hết rồi, tôi ra ngoài làm việc. Tôi cũng ra ngoài. Quan tiên sinh, cậu có chuyện gì? Kêu tôi phụng thang được rồi. Bảo cô nương, tôi có chữ này không có biết viết, cô có thể dạy tôi không? Không sao, chữ gì? Cừ lao dị báo, chữ cừ đó. Lá tên này viết cho mẹ anh đó hả? Phải. Tôi thiệt nghĩ không ra có chữ nào khác tốt hơn. Cảm ơn cô. Tôi muốn gửi lại lá thư với chút tiền để dỗ ngọt má của tôi đó mà. Anh thì là hiếu thảo. Đâu có. Má của tôi một mình ở dưới quê thiệt nghèo lắm.
Tôi may mắn được tới Thượng Hải, cho nên phải dành dụm chút tiền để gửi về cho bả đó mà. Mẹ anh có một người con như anh, thiệt là hạnh phúc. Cảm ơn cô mới phải. Không gì. Ê, cái này có phải là thuốc lá hiệu Phùng Vũ của ông chủ Vinh không? Phải rồi, cái này là mẫu. Anh thích thì cứ lấy hút đi. Không được, không được. Không có sao đâu, chỗ này nhiều lắm mà. Lấy đi. Cảm ơn. Wow, wow, mùi vị của thuốc này thì có khác với thuốc dưới quê tôi. Dưới quê tôi thì không biết, nhưng mà ở Phùng Vũ Đài tôi thấy mấy người đàn ông mặc đồ Tây, rồi trên tay cầm một điếu thuốc lá Tây Dương, có nhiều người đẹp ngó lắm. Thiệt là bảnh quá. Hút thuốc Tây Dương có thể thu hút được người đẹp. Ý kiến này thiệt là không tệ. Phải, cô nghĩ coi, ở Phùng Vũ Đài có nhiều thân sĩ danh lưu ra vào đó mà. Cho nên Phùng Vũ Đài tuyên truyền thuốc lá Phùng Vũ vừa cao quý lại có mánh mung. Phải rồi, Phùng Vũ Đài gần đây đã chiêu mộ được một số cô gái ca múa, có thể biểu họ biểu diễn để tuyên truyền. Không sai. Có ý kiến hay như vậy sao không nói với tôi? Ông chủ Vinh. Ông chủ Vinh, tôi suông miệng nó bừa thôi. Người đẹp thuốc Tây Dương, ý kiến này cũng được. Thì làm theo ý của hai người đi. Dạ biết. Lãnh cô nương. Ông chủ Vinh đâu? Ông đi rồi. Đi rồi? Chị không nói với anh là tôi tới kiếm ảnh sao? Tôi đã có nói với ông. Ông chủ Vinh đã biết tôi tới kiếm ổng mà. Vậy mà ổng không ở đây chờ tôi. Cô có báo với ổng hay không? Tôi đã có ghi lại rồi, sao lại không báo với ông chứ? Tôi thì không biết cô có nhớ hay là không, hay là có dụng ý gì. Ồ, muốn mượn Hải Đường và Bạch Lan làm quảng cáo cho Phùng Vũ Đài hả? Không sao đâu. Vậy thì làm phiền giao trưởng đoàn. Hay quá Bảo cô nương, có phải kiếm tôi với Hải Đường làm quảng cáo hay không? Cô nói đi. Chị đừng có hòng, đâu có tới phiên mình làm vai chánh. Cô bảo để chúng tôi làm vai gì cũng được hết. Tôi biết hai chị không cần tập vợt nên mới kiếm hai chị giúp đỡ giùm. À phải, giao trưởng đoàn, tôi muốn dẫn con Lan với lại Hải Đường đi may áo. Hay quá. Được. Ai nói cho mượn? Chào cô Lãnh. Thật ra thuốc Tây Dương hiệu Phùng Vũ có một kế hoạch tuyên truyền. Tôi mặc kệ là kế hoạch gì, tóm lại họ là người của đoàn ca vũ. Tôi nói không cho là không cho. Ồ, nhưng mà vừa rồi. Vậy là có người có quyết định sao? Mướn họ về đây để nhảy cho tôi. Nếu mượn họ ra ngoài làm việc khác, có phải nên xin phép tôi hay không? Cô Lãnh, cô biết chúng tôi. Không cần để người ngoài cho tôi biết tôi phải dùng người cách nào. Lãnh cô nương, đây là ý của ông chủ Vinh. Muốn qua đoàn ca vũ mượn hai cô gái làm tuyên truyền thuốc Tây Dương. Tôi cũng là tới lấy tiêu đề, không phòng ngại Lãnh cô nương. Cô đừng có thấy được rồi làm tới nha. Cho dù phải thì cái này cũng chỉ là chuyện với tôi và ông chủ Vinh. Có chuyện gì ông có thể trực tiếp nói với tôi mà. Cô chỉ là bí thư thôi. Sao lại nhiều chuyện như vậy chứ? Cô nói đúng. Chuyện giữa cô và ông chủ Vinh tôi không có tư cách xen vô. Bây giờ tôi chỉ là làm việc mà thôi. Cô chỉ cần nói cho mượn hay là không, tôi sẽ về nói với ông chủ. Chỉ có vậy thôi. Người thì tôi nhất định không cho mượn. Dù có thiệt muốn việc với tôi cũng chưa chắc ăn được tôi. Cô đã hiểu chưa? Chúng ta đều làm việc cho ổng. Tôi chỉ muốn làm tốt công việc thôi. Đúng vậy, chuyện gì cũng có thể bàn thảo mà. Bây giờ quan trọng nhất là làm tốt diễn xuất. Hay là bắt đầu giật lại nha. Dạ. Nè, bắt đầu đi. Tốt lắm. Nhưng mà đột nhiên cái bao tử của tôi như bị đau đó. Cô hai bị đau dạ dày hả? Ê, sao ngộ quá vậy? Cô ngồi nghỉ chút đi. Không cần, nhà tôi có thuốc. Để tôi về uống thuốc, nghỉ một hồi là được. Như vậy tối nay. Yên tâm, tôi không thất hẹn đâu. Không khiến khán giả bị thất vọng. Nếu tôi ráng được thì sẽ về mà. Nhưng mà cái chuyện ốm đau thì khó nói lắm. Hiển nhiên, xách rồi về. Được rồi. Các người không cần phải cẩn trương. Hân Linh lâu nay bị đau dạ dày mà. Xin lỗi ông chủ Vinh, lần này tôi xử lý hơi gấp gáp. Xin lỗi. Không mất tới cô. Tại vì tôi biểu cô làm xong cái chuyện gái thuốc Tây Dương cho mau. Nhưng mà nếu như Hương Linh không biểu diễn thì ảnh hưởng lớn tới Phùng Vũ Đài đó. Sẽ có cách giải quyết mà. Giám đốc Bạch, tối nay số vé của Phùng Vũ Đài thế nào? Từ ngày Lãnh cô nương trình diễn ở Phùng Vũ Đài của mình, đêm nào cũng hết vé. Các người ra ngoài trước đi, tôi nghỉ kết. Dạ ông chủ.
Ông Chú Vinh, sao ông lại tới đây? Phải, tôi nghe giao trưởng đoàn nói là con không có được khỏe. Bị đau dạ dày hả? Uống thuốc rồi có khá một chút không? Thì cũng vậy thôi. Nhưng mà bắt ông Chu Vinh đích thân tới coi tôi, Hương Linh có bệnh cũng không yên lòng. Con là cột trụ của phòng vũ đài mà. Con không được khỏe thì đương nhiên tôi phải tới thăm. Thì ra ông Vinh tới đây thăm chẳng qua là vì Phùng Vũ Đài mà thôi. Hèn chi một bó bông cũng không có nữa. Bông thì lúc nào tặng cũng được. Quan trọng là sức khỏe của cô. Chỗ này vỗ lớn lắm. Vô trọng rồi nè. Hỷ Nhi. Dạ cô lãnh. Ông Chủ Vinh, xin lỗi, tôi về phòng nghỉ ngơi. Tôi chờ cô. Tôi không biết phải nghỉ tới lúc nào. Không sao, tôi có giờ mà. Phùng Vũ Đài không thể thiếu cô được. Và quan trọng nhất là tuyên truyền thuốc Tây Dương, hiệu phong vũ cũng đâu có thể thiếu cô. Hỷ Nhi à, đưa tôi qua bên ghế salon ngồi tựa một chút là được rồi. Thật ra ông kiếm con Lan và Hải Đường giúp đỡ là được rồi. Cần gì tới tôi? Khác nhau đó. Họ chỉ là bối cảnh của sân khấu thôi. Còn cô mới chính là một ngôi sao rực rỡ. Lời lẽ này tôi đã nghe quen rồi. Thật sự tôi cảm thấy với tài hoa của cô không nên chỉ giới hạn phát triển ở Thượng Hải. Cô nên nhảy ra phòng vũ đài, bay ra Thượng Hải. Tôi đưa ra loại thuốc lá Tây Dương là sự đột phá lớn trong sự nghiệp của tôi, cho nên sẽ có những hàng loạt kế hoạch tuyên truyền. Và cô chính là nhân vật quan trọng trong kế hoạch lần này. Vậy thì nói ra nghe thử. Trước tiên, cô sẽ là cô gái quảng cáo lịch tháng của chúng tôi. Cả Thượng Hải đều có tranh quảng cáo của cô. Và đài phát thanh thì mỗi ngày đều không ngừng phát thanh quảng cáo của cô hát. Rồi sau đó thì Nam Kinh, Bắc Bình, Quảng Châu, thậm chí ngay cả Trung Quốc. Không ai không biết thuốc lá Dương hiệu Phùng Vũ này với lãnh Hương Linh của chúng ta.全情關心熨貼段段無瑕，情是暫時，原是花步，與你最終相。